Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn đã trở thành một con rắn vảy trắng bình thường, còn bị treo ở cửa hàng thú cưng bán 9,9 lại bất ngờ trở thành hoa hậu của cả hàng sủng thú. Nhưng không ngờ Hoa Khôi Trường Thanh Tuyết lại được tái sinh. Hơn nữa đời trước còn là nữ hoàng nhân tộc, nhưng mà đời này nữ đế quyết tâm không ngừng, khí huyết võ đạo. Mặc dù không thể cho bạn địa hình thiên tài, nhưng vẫn hứa sẽ nuôi bạn cả đời. Nhưng không biết rằng bạn thức tỉnh khả năng nuốt chửng sự tiến hóa. Chỉ cần không ngừng nuốt chửng khí huyết là có thể tấn công vô hại và nuốt chửng những vật phẩm quý giá, cũng có được sự tiến hóa và kỹ năng. Lúc này nhìn Đế quốc Thanh Huyết rất rõ ràng, không chút do dự nuốt xuống. Trong khi đó, một âm thanh tổng hợp điện tử vang lên trong đầu bạn. Chúc mừng vật chủ ăn thịt tôm đông lạnh, nhận được khí huyết giá trị 0,01. Chúc mừng vật chủ hoàn thành lần nuốt chửng đầu tiên. Phần thưởng thắp sáng số thanh lọc ban đầu. Chi nhánh tiêu hóa tăng cường cấp 1. Bạn có thể tiêu hóa thịt và thức ăn trong thời gian ngắn hơn. Bạn bắt đầu kiểm tra thông tin ban đầu của mình. Hệ thống nuốt chửng cấp thần. Vật chủ khí lạnh chủng tộc rắn vảy trắng, khí huyết giá trị 0,12. Tăng cường tiêu hóa cấp độ 1 với kỹ thuật làm sạch ánh sáng. Điểm thanh lọc có sẵn một bảng thuộc tính đơn giản và rõ ràng, khắp nơi đều tiết lộ hai chữ nghèo nàn. Gặp được bàn tay thật sự, đó là một nhân vật nhét răng. Bạn lại mở miệng với Diệp Thanh Tuyết. Để có được điểm tiến hóa, không có gì đáng xấu hổ. Sau 9 đồng cuối cùng bạn cũng cảm thấy thật sự không có bụng để chứa thực phẩm, nhưng cũng thành công giúp bạn đổi lấy khí huyết 0,09. Theo tiến độ này, một ngày ăn 3 bữa, một bữa ăn thêm không một, chỉ cần 3 ngày khí huyết trị của bạn là có thể lên 1. Diệp Thanh Tuyết mặc dù không nói dối, nhưng trong mắt ý thức có chút khác biệt. Có vẻ như bạn ăn nhiều hơn rắn bạch linh thông thường, nhưng lúc này hắn cũng không để ý, mà là vội vàng trở về nhà. Sau khi cô ấy nhìn xung quanh, thở dài một tiếng, sống lại một đời, trở lại ngôi nhà này. Bố mẹ, bố ổn chứ? Yên tâm đi, con tuyệt đối sẽ không để thảm kịch kiếp trước nữa xảy ra ở nhà chúng ta. Vài lời nhìn chằm chằm bạn, không khỏi mở to mắt. Không phải chị em, một người tái sinh, tụ tập cùng nhau. Lúc này Diệp Thanh Tuyết tự mình nói, tôi sẽ không đi nữa. Tôi muốn đem hết tiền, năng lượng dùng cho bản thân. Còn bạn, tôi không thể cho bạn nguồn lực để trưởng thành, nhưng tôi sẽ nuôi bạn mãi mãi cho đến khi bạn chết. Còn gì tình cảm hơn thế này không? Đổi lại, trước đây bạn sẽ không ngần ngại đồng ý, nhưng lúc này trong lòng bạn chỉ có 10.000 con ngựa bùn cỏ. Sự tiến hóa rất khó khăn, bây giờ còn phải bị thả rông nữa. Nếu như vậy thì không bằng làm ngược lại. Bạn lại mở miệng ra với Diệp Thanh Tuyết. Diệp Thanh Tuyết thêm mấy miếng thịt tôm đưa đến trước mặt bạn. Bạn cũng biết từ cô ấy, hệ thống phân cấp chịu đựng của thế giới này không vào cấp. 1, 2, 3 phẩm thú binh, thú tướng, quân chủ, thú vương, thú hoàng, thú thần tương ứng với vũ công. Học đồ 1, 2, 3 phẩm vũ công, võ tướng, võ hầu, võ vương, võ hoàng và cuối cùng đế tịch đổi thú. Đột phá thú vương ít nhất cần 1 triệu khí huyết, nhưng chỉ cần đột phá thú vương có thể ẩn mình giữa con người. Bạn nghe hết lời của Diệp Thanh Tuyết trong lòng, lại nhìn lại khí huyết 0,2 của mình. Chỉ còn lại sự im lặng. Lấy khí huyết hiện tại của bạn chỉ tăng trưởng tốc độ 1 triệu. Bạn phải đợi 10.000 năm. Bạn bỏ qua một bên Diệp Thanh Tuyết đầy tham vọng, cảm giác như con rắn của mình sắp xong rồi. Như vậy đã qua 3 ngày rồi. Diệp Thanh Tuyết đi học về vào buổi trưa, cho bạn mấy miếng thịt tôm. Nhưng sau khi bạn ăn miếng thứ 3, đã nhận được hệ thống khác nhau. Chúc mừng vật chủ nuốt thịt tôm đông lạnh, nhận được khí huyết giá trị 0,01. Chúc mừng khí huyết giá trị của vật chủ đã đạt tới 1 điểm. Đáp ứng điều kiện thanh lọc đầu tiên. Có nên mở thanh lọc không? Để chống lại sự phấn khích khi trực tiếp mở ra sự thanh lọc, tiếp tục ăn phần thịt tôm còn lại. Chỉ là lần này lại không có được khí huyết giá trị. Chắc chắn mỗi loại thực phẩm tăng khí huyết đều có giới hạn trên. Bạn quyết định bắt đầu cuộc tiến hóa đầu tiên. Rơi theo âm báo hệ thống, bạn chỉ cảm thấy chóng mặt thôi. Một khắc sau liền trước mắt tối sầm lại ngủ thiếp đi. Khi ý thức của bạn trở lại, đã từ bàn trà phòng khách trở lại nhà Diệp Thanh Tuyết. So với 3 ngày trước, lúc này toàn bộ bạn lớn hơn một vòng tròn. Ngay cả chiều dài cơ thể cũng tăng lên 30 cm. Ngay cả khẩu vị cũng mang theo rất nhiều. Lần tiến hóa tiếp theo cần khí huyết giá trị 10 điểm. Điểm tiến hóa 1 điểm, mà thịt tôm đã không thể cung cấp khí huyết giá trị nữa. Bạn phải tìm thức ăn khác. Mức độ thực phẩm còn cao hơn tôm trắng một bậc nữa. Tốt nhất là có thể ăn trực tiếp thịt qua. Buổi tối tan học, Diệp Thanh Tuyết vẫn là đốt cho bạn mấy miếng thịt tôm. Chỉ lần này thôi, bạn lại là ăn một miếng trực tiếp nhổ ra. Sao không ăn nữa? Đã hỏng rồi. Diệp Thanh Tuyết, có phải là Ninh Hưu chán không? Nếu không cho ăn cái khác thử xem. Cô ấy gật đầu với mẹ. Cậu bé có thể hiểu lời chúng ta. Nhìn thấy bạn rất nhân đạo, mẹ nhanh chóng lấy một miếng thịt nhỏ, đặt nó trước mặt bạn. Không chút do dự, bạn mở miệng và ăn miếng thịt này. Thành công thu được khí huyết giá trị 0,21. Thịt này ước tính cũng là 7-8 gram, nhưng có thể cung cấp giá trị khí huyết là 0,21. Quan trọng hơn là bạn cảm thấy như bạn đã ăn một nửa no. Diệp Thanh Tuyết lẳng lặng nhìn bạn ăn xong thịt, vẫn nhìn về phía hắn. Diệp Thanh Tuyết lúc này đã hiểu ý bạn rồi, chẳng mấy chốc lại đặt một miếng thịt vào miệng bạn. Lần này tăng 0,25 giá trị khí huyết, 2 lần cộng lại là 0,46. Nếu tiếp tục theo hiệu quả này, dường như Thọ Vương cũng chỉ cần chưa đến 2.000 năm. Mà nhìn sau khi ăn no thì nhèo mắt bắt đầu ngủ rồi. Trong mắt Diệp Thanh Tuyết lóe lên một chút ngạc nhiên. Con rắn vảy trắng này chỉ là hắn tiện tay chọn thôi. Chỉ là bây giờ có vẻ nhân đạo hơn cô ta tưởng.
Và tốc độ tăng trưởng này, thời gian 3 ngày từ 10cm đến 30cm. Rõ ràng không phải là một con rắn vảy trắng. Vảy trắng này, rắn chắc là loài đột biến nhất trong vạn rắn. Nhưng rắn vảy trắng cuối cùng chỉ là rắn vảy trắng lên mạng. Trong trường hợp bị khóa, ngay cả khi huyết thống của chính mình là chủng đột biến cũng không có tác dụng giống như cơ số duy nhất. Dù có biến đổi thế nào cũng không thể vượt qua 100. Nhưng cơ sở của các chủng tộc khác là 100. Không cần thay đổi đã là giới hạn của Tiểu Bạch rồi. Nhưng nhìn thấy bạn rất linh hoạt, Diệp Thanh Tuyết cuối cùng vẫn không nhịn được. Mỗi ngày sẽ cho bạn thêm một ít thịt. 16 ngày nữa, bạn nhận được từ thịt bò. Giá trị khí huyết đã đạt đến giá trị giới hạn trên. Giá trị khí huyết đã đạt đến giới hạn trên hiện tại. Đáp ứng các điều kiện của sự tiến hóa. Nhưng vẫn thiếu cơ thể tiến hóa. Với sức mạnh hiện tại của bạn và kích thước cơ thể trong tự nhiên ngẫu nhiên gặp phải một sinh vật sống. Ai nốt ai thật khó nói. Khi bạn lo lắng, Diệp Thanh Tuyết lại nhận được thông báo về sân tập. Hắn cần mang theo mình sủng vật, tham gia với tư cách ngự thú sư. Bạn biết đấy, cơ hội thứ hai để tiến hóa đã đến. Nhưng các bạn vừa đến sảnh tiếp tân, một thiếu niên có mái tóc vàng dẫn một con sư tử vào. Các bạn học xung quanh bàn tán. Đây chính là linh thú của Hoàng Thiếu Thiên sao? Trước đây nghe anh ta nói, bố hắn bỏ ra nửa triệu để mua cho hắn một con hỏa tông quyến rũ. Vương Thiếu Thiên thì là một mặt tự đắc cầm linh thú, đi về phía các bạn. Tiếc, linh thú thứ nhất là ưu tiên hàng đầu của ngự thú sư. Sao bạn lại tùy tiện dắt một con rắn vảy trắng vậy? Nếu không tìm được thứ phù hợp, tôi bảo bố tôi tìm cho bạn một con linh thú tốt hơn. Một vài câu ngắn gọn và bạn sẽ hiểu mọi thứ. Tiểu tử này có ý tứ với Diệp Thanh Tuyết, nhà cũng có ít tiền. Sau một thời gian ngắn liên lạc, cũng làm cho bạn nhận thức rõ ràng bạn còn bao nhiêu. Nếu tôi vừa gặp con sư tử nuốt đá đó trong tự nhiên, ăn bạn cũng giống như ăn thịt. Vẫn chỉ có thể tiếp tục cong bên cạnh Diệp Thanh Tuyết. Ít nhất phải đến khi có thể nuốt được hỗn hợp này. Trình độ lại cân nhắc. Diệp Thanh Tuyết và bạn thân Lâm Kim Giao tạo thành một đôi. Sau đó, nhóm của bạn đến sân tập. Đến nơi, sân tập thực sự không khác gì khu rừng bình thường. Ngay cả thụ binh và dị thú cũng rất ít xuất hiện. Bây giờ bạn có thể thông qua mùi đại khái suy ra bốn phía tiềm năng những dị thú kia thực lực. Ngoài ra còn có vị trí trong vòng 2 hoặc 3 kênh xung quanh. Có 3 mùi có thể khiến bạn cảm thấy sợ hãi. Và bạn thấy một trong số họ đang tiến lại gần. Bạn lập tức cảnh giác. Tiếng rắn kêu đột ngột. Diệp Thanh Tuyết và Lâm Kim Giao đều nghiêng đầu nhìn về phía Diệp Thanh Tuyết. Là người đầu tiên phản ứng, cổ tay run rẩy, khẩu súng dài vốn đứng bên người lập tức lộ ra sắc bén. Khoảnh khắc tiếp theo một, chiều dài cơ thể nhện dài hơn 40cm đã lao ra khỏi rừng. Bên tai vang lên tiếng hét của Lâm Kim Giao. Nhưng vẫn chưa đợi bạn có động thái gì, một khẩu súng trường hợp kim xuyên qua ngay lập tức. Tốc độ nhanh như vậy thậm chí còn mang ra một đạo phá không lực. Chỉ là một tiếng vỗ nhẹ thôi, đầu súng đóng băng cơ thể nó. Trong nháy mắt, thi thể bị ném xuống đất. Cho đến lúc này, bạn mới thực sự tin Diệp Thanh Tuyết thật sự là nữ đế chuyển thế. Ngôi sao này chắc chắn không phải là điều mà một nữ sinh trung học nên có. Học sinh trung học thực sự bây giờ vẫn đang la hét. Bạn trực tiếp từ vòng tay của cô ấy, sau đó hướng về phía thi thể của con nhện kia, trèo qua, mở miệng liền cắn một cái. Âm báo của hệ thống cũng đồng bộ vang lên. Chúc mừng ký chủ nuốt chửng dị thú Hắc Văn Lang Châu, nhận được khí huyết giá trị 0,14 đạt được điểm tiến hóa 0,1 lần. Trong lòng bạn, liên tiếp 8 cái chân đều bị ăn. Âm báo hệ thống cuối cùng đã thay đổi. Chúc mừng vật chủ đáp ứng điều kiện tiến hóa lần thứ 2. Có mở tiến hóa không? Một luồng lửa đột nhiên phun ra từ bên trong cơ thể bạn. Bạn có một loại toàn thân, cảm giác máu sôi lên. Giờ này, cảm thấy thân thể mình giống như sắp bị chống đỡ. Lâm Kim Giao đưa tay muốn ôm bạn lại. Ngón tay chỉ chạm vào thì anh ra một tiếng. Trong tiềm thức co lại, nóng quá. Tiểu Bạch, làm sao sẽ đây? Không bị trúng độc chứ? Chắc là nó dị biến rồi. Diệp Thanh Tuyết trong thời gian ngắn cũng không thể nghĩ ra từ nào có thể giải thích tình hình hiện tại của bạn. Chỉ thấy thân hình mảnh mai của bạn từ từ co lại hoàn toàn. Dưới sự vặn vẹo liên tục, có một lớp vảy trong mờ bị bạn nuốt. Sau vài phút, lúc này bạn mới cảm thấy cảm giác bỏng rát bắt đầu từ từ giảm xuống. Âm báo hệ thống vang lên đồng bộ. Quá trình thanh lọc này đã hoàn thành. Tổng cộng tiêu thụ điểm thanh lọc 1. Chúc mừng vật chủ hoàn thành lần thanh lọc thứ 2. Lần sau thanh lọc cần khí huyết giá trị 100 điểm. Điểm thanh lọc 10 giờ. Bạn đã định tiếp tục làm việc đó, lại bị Diệp Thanh Tuyết ôm lên. Tiếc, Tiểu Bạch lại trưởng thành rồi, có rất nhiều sở thích. Diệp Thanh Tuyết nhìn vào ánh mắt của bạn, cũng mang theo vài điều ngạc nhiên. Rắn vảy trắng thông thường, giá thị trường khoảng 10 tệ là giới hạn. Nhưng nếu là 2 lần một chút, giá trị có thể trực tiếp tăng vọt lên 5 chữ số. Nếu có thể bán Tiểu Bạch. Diệp Thanh Tuyết chỉ là trong lòng xuất hiện ý nghĩ này. Rất nhạy cảm bị bạn cảm nhận được. Với sức mạnh của bán lẻ và chủ sở hữu ngày càng tăng. Lúc đầu, hiệu quả linh khí đặt hàng từ từ nổi bật lên. Bạn dẫn đầu có thể cảm nhận được. Trong lòng hắn sinh ra một thứ gọi là tham lam. Chắc là bị ánh mắt này của bạn chỉnh lại rồi. Xin lỗi. Diệp Thanh Tuyết ho khan 2 tiếng. Sức mạnh của bạn trở nên mạnh hơn. Đó cũng là một điều tốt cho cô ấy. Mặc dù cô ấy không cần sự thương hại của bạn lắm. Sức mạnh chiến đấu đã tăng lên kể từ khi bạn đột biến lần thứ 2. Các giác quan vật lý cũng được tăng cường rất nhiều. Lần này, bạn có thể cảm nhận được vị trí chính xác hơn. Từ tay Lâm Kim Giao trở về mặt đất. Sau khi bạn xác định được hướng đi, bạn đã hành động. Phía sau Diệp Thanh Tuyết và Lâm Kim Giao vội vàng đuổi theo. Giao tranh bắt đầu xảy ra thường xuyên trong rừng. Diệp Thanh Tuyết không ngừng thu hoạch sinh mệnh của dị thú không vào cấp bậc. Lâm Kim Giao thì theo sau đánh nước tương. Bạn cũng ở sau lưng dọn dẹp chiến trường. Sớm thôi, mức độ tăng cường tiêu hóa của bạn đạt đến cấp độ 2. Điều đáng tiếc duy nhất là vẫn chưa đợi bạn tiếp tục nuốt chửng. Trận chiến này đã kết thúc rồi. Hơn nửa tiếng sau, hai người đưa bạn về trung tâm tiếp tân. Hoàng Thiếu Thiên vẫn đang tiếp nhận từ những người xung quanh, khen ngợi và tâng bốc khi thấy các bạn vào. Thanh Tuyết,
tôi có 177 điểm. Ngoại trừ bạn, những người khác cao nhất cũng là 40-50 điểm. Khi Hoàng Thiếu Thiên nói chuyện, trong mắt có chút tự mãn và mong đợi. Nhưng mà Diệp Thanh Tuyết căn bản không có hứng thú với việc này. Chỉ sau khi nghe số 177, tôi thở phào nhẹ nhõm, tôi đã gửi video chiến đấu của riêng mình. Lâm Kim Giao ha ha một tiếng, chỉ có thể tự tin như vậy. Nếu Hoàng Đại Thiếu tự tin như vậy, vậy tại sao các bạn không đặt cược một lần? Hoàng Thiếu Thiên không khỏi sửng sốt đánh cược. Nếu bạn là người cao nhất, tôi cho bạn một viên khí huyết đan. Nếu bạn không phải, vậy bạn cho tôi một viên khí huyết đan. Hoàng Thiếu Thiên im lặng, nhưng nhìn bộ dáng tự tin của Lâm Kim Giao, lại đột nhiên nở nụ cười. Diệp Thanh Tuyết hiển nhiên không thể cứu hắn. Con rắn vảy trắng không bị những dị thú trong rừng ăn thịt là được rồi. Hoàng Thiếu Thiên cười, cảm giác như mình đã thắng. Bạn chỉ cần đặt tài khoản chat của Diệp Thanh Tuyết đưa cho tôi. Muốn tài khoản chat của Diệp Thanh Tuyết thì được, nhưng phải thêm tiền. Ngoại trừ khí huyết kia, thêm 2 đơn hàng bán lẻ. Khí huyết đan và hỗn huyết đan thực ra là một thứ, chỉ là chất lượng. Bên trong có rất nhiều tạp chất, là thuốc tăng khí huyết đặc biệt cho bán lẻ. Một viên khí huyết đan giá thị trường là 2.000 đồng lên một viên thuốc lai chỉ cần khoảng 1.000. Hoàng Thiếu Thiên sắc, nụ cười tự tin trên khóe miệng lại hiện lên, nhưng khoảnh khắc tiếp theo, giọng của chủ nhiệm lớp liền truyền đến Diệp Thanh Tuyết. 234, tiếng này vang lên, mọi người đều nhìn về phía chủ nhiệm lớp. Hoàng Thiếu Thiên vốn dĩ còn cực kỳ tự đắc, nụ cười càng đông lại ngay lập tức. Đúng là Lâm Kim Giao, trực tiếp đưa tay về phía Hoàng Thiếu Thiên. Hoàng Đại Thiếu nguyện đánh cược. Hoàng Thiếu Thiên theo bản năng nghi ngờ có thể quay lại đúng. Rất nhiều bạn học nhìn về phía ánh mắt của hắn. Yên tâm, chỉ là mấy viên đan dược hắn thôi. Cũng chỉ có thể đem đan dược ngoan ngoãn giao cho Lâm Kim Giao. Lâm Kim Giao đem khí huyết đan trong tay nhét cho Diệp Thanh Tuyết, lại đem lai huyết đan đưa đến trước mặt Tiểu Bạch bạn. Xem chị gái có gì cho bạn. Bạn rất nhạy cảm với mùi, hấp dẫn cực đoan, làm cho bạn cảm thấy như bạn đã mất lý do. Không chút do dự, mở miệng liền đem Lâm Kim Giao viên đan dược màu đỏ tươi trong tay, nuốt một miếng. Khoảnh khắc tiếp theo, một cảm giác nóng không thể tả nổi ập đến. Âm báo hệ thống cũng vang lên vào lúc này. Chúc mừng vật chủ đã nuốt chửng lai dược, lấy khí huyết đến 28 giờ, đạt được điểm tiến hóa 12 điểm. Trong nháy mắt khí huyết tăng vọt, như muốn đem toàn bộ thân thể của tất cả đều mở ra để không bị nổ tung. Bạn liên tục sử dụng điểm thanh lọc, tiếp tục thắp sáng số thanh lọc chi nhánh tiêu hóa tăng cường. Điểm thanh lọc trừ 5 điểm, số thanh lọc chi nhánh tiêu hóa tăng cường mức độ tăng. Hiện đã thắp sáng chi nhánh số thanh lọc tăng cường tiêu hóa cấp 3. Nguyên bản còn đang không ngừng hoành hành thuốc lực, đột nhiên nhận được dừng lại, và theo thời gian, hạt kia phải chống đỡ được cảm giác của cơ thể bạn cũng đang mở dần. Diệp Thanh Tuyết đứng bên cạnh nhìn về phía bạn, trong đôi mắt có chút cảm giác nghi hoặc. Cô ấy có thể cảm nhận được niềm vui và sự phấn khích. Hiệu quả của hỗn huyết đan đã bị hắn hấp thụ rồi. Con rắn vảy trắng mà bạn vô tình chọn, nó có vẻ không đơn giản như bề mặt. Tất nhiên, chỉ là ngạc nhiên, nhưng nếu có thể, Diệp Thanh Tuyết vẫn sẽ tìm cách giúp bạn một chút. Yên tâm đi, Tiểu Bạch. Nhìn bạn thân của mình nóng lòng như thiêu, Diệp Thanh Tuyết chỉ có thể mở miệng giải thích một câu. Lâm Kim Giao lúc này mới ổn định một chút. Một viên chi đan có thể cung cấp cho bạn 28 điểm khí huyết giá trị và 12 điểm thanh lọc. Nếu có thể ăn thêm vài cái, sợ không lâu bạn có thể trực tiếp mở lần thanh lọc thứ 3. Nhưng chính bạn cũng biết, mặc dù việc tăng cường tiêu hóa đã được nâng lên cấp 3, nhưng muốn tiêu hóa hoàn toàn thuốc của lai dược sẽ mất một thời gian nữa. Để tăng khí huyết cho bạn, Diệp Thanh Tuyết và Lâm Kim Giao còn đi mua rất nhiều thi thể dị thú, và bạn đã ngủ say gần một buổi chiều. Lúc tỉnh dậy đã về nhà rồi, mở mắt ra, bước vào mắt là khuôn mặt tinh tế của Diệp Thanh Tuyết. Nhưng lúc này, cô ta đã mua thành công 5 vàng, một khoản đặt cược nhỏ không thể nói ra. Nó tác động lên bạn. Để so sánh, khí huyết của bạn chỉ đáng giá 29. Sự tiến hóa thứ 3 cách 100 điểm còn rất xa, cho nên bạn hướng về phía Diệp Thanh Tuyết mở miệng. Diệp Thanh Tuyết chỉ hơi lật tay, sau đó là một cái mang theo móng kỳ lân xuất hiện trước mặt bạn. Trong giới lưu trữ đều là chuẩn bị cho bạn, thịt nạc tự mang theo cũng vô dụng. Hàng xóm đơn giản là cho Diệp Thanh Tuyết mượn kho hàng. Bạn trực tiếp mở miệng cắn vào, sau đó một miếng liền nuốt xuống. Chúc mừng ký chủ nuốt chừng 3 màu đao tay, nhận thiết bị đến 27, lấy điểm thanh lọc không mượn 6. Âm báo của hệ thống không vang lên, cảm nhận được cảm xúc mà bạn truyền lại. Diệp Thanh Tuyết cũng thích thú, lại lấy ra một miếng thịt nạc nữa từ giới lưu trữ. Mảnh này còn to hơn cái vừa rồi, khoảng 1,5 cân. Bạn không ngần ngại nuốt toàn bộ miếng thịt nạc. Tuy nhiên, lần nuốt chửng này đã cho phép bạn mở khóa các kỹ năng mới, có thể làm cho làn da của bạn tạo thành một lớp giáp phòng thủ trên bề mặt. Tuy nhiên, nâng cấp và giá trị khí huyết và điểm tiến hóa cần thiết để thanh lọc ngày càng nhiều. May mắn thay, sau khi tăng cường tiêu hóa lên mỗi bữa đều có thể đạt được 6 điểm khí huyết giá trị. Giá trị khí huyết của bạn sau 3 ngày đã đạt đến giới hạn trên của cấp độ hiện tại. Hài lòng lần thứ 3, điều kiện thanh lọc, bạn kiên quyết chọn mở thanh lọc. Chỉ là lần này cảm giác nóng rát mạnh hơn lần trước. Nhưng trong 2 hoặc 3 giây, ý thức của bạn đã bắt đầu trở nên mê man. Lúc này Diệp Thanh Tuyết cảm nhận được sự khác thường của bạn. Nhìn toàn thân đều đã chuyển sang màu đỏ. Cô ấy hơi nhíu mày. 3 lần biến dị, làm sao có thể? Cho dù hắn đời trước lên để đế chế, đã từng thấy có thể hoàn thành 3 lần biến đổi dị thú, dùng một tay cũng có thể đếm được. Có thể tiến hành lần thứ 3 để không có ngoại lệ. Cấp thấp nhất đều là sự tồn tại của cấp hoàng đế. Nhưng Tiểu Bạch chỉ là một con rắn linh hồn trắng mà có vẻ như bạn luôn làm cô ấy ngạc nhiên. Lật tay một cái lai huyết đơn, nó xuất hiện trong lòng bàn tay hắn. Dễ thay đổi, cực kỳ tiêu thụ. Nếu không có đủ khí huyết bổ sung, dễ dàng sụp đổ. Diệp Thanh Tuyết căn bản không cho bạn cơ hội từ chối, đưa tay ra và nhét hỗn hợp vào miệng của bạn.
Tuy nhiên, sau khi sức mạnh đan dược của máu hỗn hợp nóng thay vào đó đã giảm xuống, khí huyết bắt đầu chậm rãi trở nên ổn định. Vài phút nữa, âm báo hệ thống lại vang lên. Chúc mừng vật chủ đã nuốt chửng lai dược, nhận được khí huyết giá trị 20 điểm, đạt được điểm tiến hóa 8 điểm. Sự tiến hóa này đã hoàn thành. Khi tiêu thụ điểm tiến hóa, chúc mừng vật chủ hoàn thành lần tiến hóa thứ 3. Lần tiến hóa tiếp theo cần khí huyết trị giá 1000 điểm. Điểm tiến hóa 100 điểm. Bạn đã thành công trong việc trở thành một người lính. Chiều dài cơ thể cũng từ 30 cm ban đầu đạt 2 m. Nhanh như vậy đã được thụ binh rồi. Lúc này ánh mắt của Diệp Thanh Tuyết tràn đầy sự khác biệt. Tốc độ phát triển của bạn, cho dù so với hắn cũng không tệ chút nào. Kiếp trước hắn đem tất cả những suy nghĩ và tiền bạc đều dùng cho linh thú. Kết quả đổi lại là toàn bộ trận thua, lại chuyển tu khí huyết vu báo. Nhưng do thời gian trì hoãn quá nhiều, tiềm năng đã cạn kiệt. Đời này hắn đối với kiếp trước không có nửa điểm hứng thú, chỉ là chưa từng muốn tiện tay chọn một con rắn vảy trắng. Rắn chỉ mất 13 ngày để phát triển thành thú binh, đã có thể nói là kinh thế tục rồi. Hắn bắt đầu nghi ngờ chính mình có nên sửa lại ngọc thú không, nhưng trong nháy mắt lại bị Diệp Thanh Tuyết tự mình phủ định. Tập trung vào khí huyết võ đạo, thành tựu võ đế gần như là chắc chắn. Huyết mạch rắn vảy trắng lên mạng vẫn bị khóa chết. Nhưng hắn vẫn là đưa bạn đi tham gia bán trước cấp quân nhân. Thi thử bạn cũng thành công mở ra cuộc sống của bạn. Trận chiến đầu tiên, nhân viên phụ trách xem xét dữ liệu, đưa các bạn đến khu vực kiểm tra. Sau khi vào khu vực rừng mới này, bạn nhận thấy sự thay đổi mùi trong không khí. 4 lớp băng và mùi từ các hướng khác nhau, làm cho bạn có một loại áp lực không thể nói ra. Tiểu Bạch thử xem. Không cần miễn cưỡng, nhưng cô ấy cũng muốn xem sức chiến đấu thực sự của bạn như thế nào. Nói rồi, cuối cùng chọn cái yếu nhất trong 4 luồng khí tức, sau đó nhanh chóng đi theo hướng đó, cho đến khi chỉ còn lại một bụi cây thấp trước mặt. Cuối cùng cũng dừng lại ở đây mùi nồng nhất. Quái vật cấp thú binh kia trốn trong bụi cây này. Kích thước cơ thể không lớn nhưng có thể đạt đến cấp độ thú binh. Giá trị khí huyết của đối phương sẽ không quá cao, nhưng chắc chắn có những người đi trước. Sự độc đáo của các loài động vật khác từ từ đi về phía bụi cây, liên tục thu thập miễn phí mùi trong không khí, muốn tìm ra vị trí cụ thể của đối phương. Khoảnh khắc tiếp theo, trái tim tôi quay đầu lại liền thấy một cái kim đuôi bọ cạp đâm mạnh vào đầu bạn. Tốc độ làm cho bạn có một loại não để phản ứng, nhưng cử động cơ thể lại không theo kịp cảm giác. Cơ thể vô thức của bạn bị khóa, hiển nhiên lại nguy hiểm tránh được cái này. Giật mình, cũng nhìn thấy khuôn mặt của nhau, toàn bộ màu tím đen, có thể cao lên, nhưng lại mang theo màu xanh lá cây đậm. Kim vàng bị lõm, không dễ đối phó, không chỉ phòng thủ xuất sắc, cái kim độc ở đuôi còn nguy hiểm hơn, chỉ cần bị che chắn là sẽ chết. Cho dù là bị binh tập một tay, cho dù miễn cưỡng giữ khoảng cách cũng sẽ làm tổn thương thần kinh. Từ nay về sau, nhân viên bên cạnh cũng không thích cuộc chiến của hai người, muốn Diệp Thanh Tuyết tìm lại cho bạn một đối thủ, nhưng thấy bạn không có ý định quay lại, cô ấy cũng hiểu ý bạn. Một cuộc đối đầu ngắn ngủi, bạn đã nhận ra điểm yếu của người kia. Kim vàng bọ cạp rất chậm, và mỗi cuộc tấn công đuôi, tất cả đều cần thời gian để tích lũy sức mạnh. Tâm động, khoảnh khắc tiếp theo bạn đột nhiên phát huy sức mạnh, mảnh mai trực tiếp về phía kim vàng. Bọ cạp lao đi, lại một mùa kim đuôi đâm tới. May mà lần này bạn đã chuẩn bị sẵn sàng, thân thể mạnh mẽ tránh kim đuôi. Sau đó tốc độ đột nhiên bùng nổ, tấn công đuôi thất bại. Đuôi của bạn hôi quá. Kim vàng, sự chú ý của bọ cạp đều bị thu hút đến phía trước. Mất cảnh giác, cơ thể bị lật trực tiếp. Còn muốn lật người tiếp tục tấn công, nhưng bạn đã quấn lấy nó rồi. Tiếp tục phát lực, sau đó làm cho cưa kim vàng bị âm thanh đôi gãy dần dần vang lên. Từ khi hai bên gặp nhau cho đến lúc này bạn giải quyết lẫn nhau, trước sau chỉ có nửa phút thôi. Chiến đấu nhanh như vậy, chỉ nhìn nhân viên kia đều nghi hoặc lên tiếng. Con rắn vảy trắng này của bạn có vẻ hơi quá thông minh. Sau khi xác định kim vàng thất bại, sau khi bọ cạp đã hoàn toàn tắt thở, bạn trực tiếp nuốt chửng khí. Chúc mừng, ăn thịt binh lính và bọ cạp cưa kim vàng, lấy được khí huyết 54, lấy điểm tiến hóa 12. Bạn lại mở khóa thành công một độc tố kỹ năng. Sau đó, bạn sẽ đi cùng Diệp Thanh Tuyết. Sau khi kim vàng chết, kỹ năng thứ 3 bạn thành công vươn lên đến độc tố, có thể hình thành túi độc trong răng lưỡi. Độc tố khi tấn công, những gì hệ thống nói là nuốt chửng những thứ quý hiếm, đề cập đến những sinh vật có đặc tính đặc biệt, chẳng hạn như mai rùa của rùa đá linh hồn. Lại ví dụ như lúc này độc tố kim đuôi của bọ cạp khổng lồ kim vàng, chỉ có tính năng này là đủ nổi bật mới có thể được hệ thống công nhận. Nhưng sau khi Diệp Thanh Tuyết đột phá vũ công, tài nguyên tu luyện cần thiết ngày càng nhiều. Mặc dù trở thành vũ công, mỗi tháng có một nguồn cung cấp tài nguyên nhất định, nhưng vẫn chưa đủ. Sau 1 tháng điều chỉnh, Diệp Thanh Tuyết cuối cùng cũng quyết định đưa bạn đi đến vùng đất hoang để trải nghiệm. Lúc này, chiều dài cơ thể của bạn đã đạt đến 3 mét đáng kinh ngạc. Lâm Kim Giao nghe nói các bạn muốn đi Hoang Nguyên, lập tức phải đi tìm bố mình, lấy tiền để mua phim truyền hình. Dù sao hắn cũng là nghe nói hoang địa nguy hiểm, nhưng bị Diệp Thanh Tuyết chặn lại. Nhưng thứ này Diệp Thanh Tuyết đã sớm chuẩn bị xong rồi. Thế hệ có thể đặt trong số doanh thu bán lẻ đã ký 07. Đồng thời, nếu bạn muốn, có thể bay ra khỏi túi lưu trữ bất cứ lúc nào. Dưới ánh mắt lo lắng của bố mẹ, các bạn đã lên chuyến tàu tới vùng đất hoang. Hoang Nguyên là khu vực bị dị thú chiếm cứ. Điểm đến của chuyến đi này của bạn, thị trấn Vũ Công số 72, vừa trải qua một lần dị thú quy mô lớn. Hành động làm sạch thích hợp nhất cho cả hai bạn. Tuy nhiên, mối nguy hiểm lớn nhất trong vùng hoang dã không phải từ dị thú, nó đến từ cùng loại, bởi vì trong hoang địa không có giám sát, không có luật pháp. Giết người và cướp kho báu rất phổ biến. Sau khi đăng ký xuất nhập cảnh, bóng dáng của bạn dần dần biến mất trên đồng bằng ở cổng thị trấn Vũ Công, cho đến khi hình bóng của thị trấn Vũ Công phía sau
Diệp Thanh Tuyết lúc này mới cho bạn ra khỏi túi. Và sau khi được đưa ra khỏi túi, bạn đã nắm bắt được không khí một cách tinh tế. Đồ dùng mỏng miễn phí, thấy bạn đã có mục tiêu, Diệp Thanh Tuyết nhất thời đi theo. Trước mắt liền xuất hiện một cái thân thể dài, thằn lằn khổng lồ trên 1,5 m, giáp sắt rất hiếm, một sản phẩm thú binh. Lúc đầu khí huyết trị giá khoảng 300. Phốt pho và kali toàn thân có thể được sử dụng để tạo ra một loại tính khoảng 2000. Trong miệng Diệp Thanh Tuyết, khó có thể nêu quy củ cũ. Bạn thu hút tôi ở phía trước. Khí huyết giá trị của bạn mặc dù không nhưng thiếu phương tiện tấn công. Đối mặt với loại này có giáp chung bảo vệ. Tất cả những gì bạn có thể làm là dựa vào khí huyết nghiền nát bao nhiêu tuổi quấn quanh vỏ giáp của nhau. Nếu vậy, giáp bạc toàn bộ bị hư hỏng không bán được giá. Thà không giết. Lời nói rơi xuống, Diệp Thanh Tuyết cầm súng trường, rồi lục soát về phía thiết khổng lồ bọc sắt. Và bạn cũng rất vui. Sức mạnh phía trước cơ thể liên tục phát ra âm thanh. Kéo thiết khổng lồ bọc thép đó thật khó để tập trung. Khoảnh khắc tiếp theo, Diệp Thanh Tuyết trong tay hợp kim súng dài xuyên ra. Ánh sáng lóe lên trên đầu súng, rồi rơi vào lòng bàn tay trước của thiết khổng lồ. Một phát súng đâm xong, không chút do dự, rút súng về. Thiết giáp khổng lồ thiết chạy ra vài mét sau, thân thể trực tiếp rơi xuống đất. Chờ thêm 10 mấy giây nữa, xác định đối phương sau khi hết sức sống. 2000 đồng tiền liên minh đến tay, đưa những chiếc chăn bọc sắt quý hiếm vào thế giới lưu trữ. Chẳng mấy chốc bạn lại gặp phải một con bọ ngựa khổng lồ, giá trị 1400. Bách kiếp phản công sẽ làm cho độc có thể dùng làm thuốc, giá trị 3200. Sau một buổi sáng chiến đấu, thu hoạch một tay nguyên liệu trị giá khoảng 6600. Khí huyết của bạn đáng giá đã nhanh chóng tăng lên 500 điểm. Ngay cả điểm tiến hóa cũng được đến đầu 80. Cấp độ tiêu hóa đã lên cấp độ 4. Muốn nâng cấp lên, số điểm tiến hóa cần thiết đạt 100 điểm. Bạn bắt đầu nâng cấp lên một phần số tiến hóa. Thắp sáng, bạn đã nâng cấp độ bảo vệ bài phát biểu lên một bậc. Khấu trừ điểm thanh lọc 18, lại nâng độc tố lên cấp 2. Sau một loạt các âm báo trừ điểm thanh lọc 48, cảm giác thuộc tính của bạn hoàn toàn mới. Với sự phòng thủ hiện tại của bạn, chỉ sợ cùng cấp bậc dị thú rất khó để gây ra bất kỳ thiệt hại thực sự nào cho bạn. Còn về độc tố thì càng cường điệu hơn. Độc tố cấp 2, đưa nó vào trạng thái độc dựa trên sức mạnh của mục tiêu. Buộc trừ máu, cho dù đối phương là thú thần, bị bạn cắn một miếng đều phải chảy máu. 7 ngày liên tiếp, màn hình LCD, Diệp Thanh Tuyết và bạn đều đang lặp lại thao tác của ngày đầu tiên. Buổi sáng ra khỏi thành phố săn thú, trở về sau khi mặt trời lặn, hầu như mỗi ngày đều là thu nhập từ 80 đến 10.000 đồng liên minh. Đặc biệt là tuyết đêm, khí huyết đan trong giới lưu trữ đã qua 20 viên, đủ cho hắn 2 tháng tu luyện cần thiết. Ngay khi hai người định đi, trong lúc hoảng hốt, đột nhiên giật mình đứng lên, nhìn về phía thân mình. Vốn là ánh mắt lười biếng lúc này lại tràn đầy cảnh giác. Diệp Thanh Tuyết nhìn theo hướng bạn nhìn, mơ hồ chỉ thấy một cái bóng đen, nhưng chỉ là 10 mấy giây. Bóng đen kia đã đến hai người rồi. Cách đó 300 đến 400 mét là đội vũ công, một chiếc súp màu trắng đứng vững trước mặt Diệp Thanh Tuyết và bạn. Rồi tôi thấy 5 người đàn ông trên xe. Mặc dù không muốn thừa nhận, nhưng kể cả bạn có thể cảm nhận được trên người 5 người này có khí huyết dao động nặng nề, chắc chắn là cao thủ. Em gái một mình làm gì ở đây với một con rắn vảy trắng? Không biết đây là hoang địa sao? Rất nguy hiểm. Người thanh niên dẫn đầu nhìn lên nhìn xuống Diệp Thanh Tuyết một cái. Tiện Nhi tiếp tục mở miệng nói, có muốn anh trai bảo vệ bạn không? Diệp Thanh Tuyết vốn muốn bỏ đi, nhưng những người này không phải là những vũ công bình thường. Lấy dao ra khỏi vỏ, chỉ vào giới lưu trữ Diệp Thanh Tuyết giao ra. Diệp Thanh Tuyết nhíu mày, bạn cảm thấy gì đó, nhưng vẫn chưa đợi bạn và Diệp Thanh Tuyết có động lực gì. Một hơi áp lực khí huyết cực kỳ mạnh mẽ, nó đang tiến về phía cửa, chỉ là kém thôi. Bạn cảm thấy rất tức giận. Một ngọn núi cao cũng ăn chậm hơn rất nhiều. Nếu bạn giao thế giới lưu trữ, tương đương với 8 ngày này cô ta và bạn hoàn toàn vô ích. Trong giới lưu trữ có 20 khí huyết đơn, giá trị 40.000 đồng. Con số này rõ ràng không phải là điều mà Diệp Thanh Tuyết có thể chấp nhận được. Nhưng nếu không giao, tôi và Tiểu Bạch liên thủ vượt cấp tạm dừng. Một vũ công hạng 2 hầu như không thể làm được, nhưng có 4 vũ công hạng 2 ở phía đối diện. Một vũ công hạng 3, khi người dẫn đầu bắt đầu đếm ngược, khoảnh khắc tiếp theo bạn chỉ cảm thấy một cái nháy mắt. Sau đó có một con dao trên người bạn. Không giao nữa, chúng tôi muốn nướng cay. Nếu có thể, bạn rất muốn phun một vài chiếc nhẫn lưu trữ lên người Diệp Thanh Tuyết. Sao các người lại dí dao vào cổ tôi? Làm sao? Bạn không ngần ngại chút nào. Đổi ra bảng điều khiển liền đem đá giáp phòng ngự bắc lên một cấp. Điểm tiến hóa trừ đi 54 điểm. Thanh lọc, cấp độ phòng thủ giáp đá được nâng lên cấp độ 3. Phòng thủ, điểm tiến hóa cần thiết cho lần nâng cấp tiếp theo là 162. Phòng thủ giáp đá cấp 3, chắc là có thể giúp bạn chống thêm vài độc tố gia trì. Muốn phá nhà cũng không thành vấn đề. Nhưng dù như vậy, khoảng cách sức mạnh giữa hai bên dường như vẫn không thể bù đắp được. Ngay cả khi bạn có thể chết để thay thế một. Còn đối phương thì có 5 người. Bạn muốn tìm một giải pháp, chỉ là trước sức mạnh tuyệt đối. Tất cả những người thông minh đều có chút bất lực. Lời nói rơi xuống, con dao dài vốn đặt trên người bạn giơ lên cao. Thanh kiếm dài rơi xuống ngay lập tức. Vào thời điểm quan trọng, Diệp Thanh Tuyết cuối cùng vẫn đồng ý với yêu cầu của đối phương, bỏ chiếc nhẫn ra và ném. Sớm như vậy là được rồi, dẫn đầu là Hoàng Mao Đài tay bắt được. Và khi anh ta kiểm tra, anh ta biết chỉ có 20 cái. Sau khí huyết đan, nụ cười trên mặt lập tức biến mất. Đừng đùa với anh trai. Bạn có thể mua được. Rắn linh hồn trắng dễ thay đổi thứ cấp làm bán lẻ. Trên người sẽ chỉ có 20 viên khí huyết đan. Vì bạn không muốn tự mình giao nộp, vậy thì chỉ có thể anh trai tự tay tìm kiếm. Yên tâm, anh trai sẽ rất dịu dàng. Rõ ràng là những người này muốn nhân tài. Tiểu Bạch Diệp Thanh Tuyết trong khi gọi bạn,
thân hình trực tiếp bắn ra. Bạn cũng là một cái miệng cắn vào mắt cá chân của người đàn ông đứng cạnh cô ta. Nhưng đối phương đã chuẩn bị sẵn sàng. Cuộc tấn công của bạn bị trực tiếp né tránh. Một cái thanh kiếm dài hợp kim đâm vào đầu bạn rồi chém lại đây. Bạn không dám cá là phòng thủ diễn thuyết cấp 3 có thể chặn được. Chọn rút lui trực tiếp. Diệp Thanh Tuyết bên kia cũng bị thất vọng tương tự. Tiếng va chạm sắt vàng vang lên, thân hình Diệp Thanh Tuyết ôm lùi ra ngoài. Hắn biết hôm nay hắn có thể bị diệt vong. Nhìn bạn, họ đến vì tôi. Lát nữa tôi sẽ cố gắng hết sức để ngăn chặn 5 người bọn họ. Bạn chạy bao xa? Linh khí sẽ tự động tiêu tan sau khi tôi chết. Từ nay về sau, bạn là người tự do. Bạn không nói nên lời. Lúc này nhất định phải nói một lời sao? Diệp Thanh Tuyết có thể kéo dài bao lâu? Bạn không biết. Nhưng có một điều không thể nghi ngờ. Sau khi đám người này giết Diệp Thanh Tuyết, bạn cũng tuyệt đối không trốn được. Nếu không trốn được, vậy tại sao không chiến đấu? Vậy tại sao chỉ một người liều mạng? 2 người là được. Bạn liên tục phân tích tình hình và làm thế nào để làm điều đó. Loại thao tác này. Thấy 5 người liên tục tới gần, lúc này đột nhiên một chiếc xe khác đến từ xa. Nhìn bóng xe đột nhiên xuất hiện, Diệp Thanh Tuyết lại đột nhiên mở miệng chờ một chút. Đợi đã. Dừng chiếc xe địa hình định rời đi. Một người mặc áo gió, cô gái với con dao ngắn ở thắt lưng, ra khỏi xe. Bạn biết tôi, cùng với cô gái này, có một người đàn ông. Đánh giá từ áp lực trên cơ thể, cả hai đều là vũ công hạng 3. Biến động khí huyết vẫn là cao nhất trong số tất cả mọi người ở đây. Tên tôi là Diệp Thanh Tuyết, bố tôi là giáo viên Giang Vân Lộ của học viện. Trước đây ở trường, chị gái Tân và anh trai Trương. Lời nói của hắn lại làm cho người không khỏi nhìn qua. Giáo viên của học viện. Toàn bộ câu nói này, ngoại trừ tên, không một chữ nào khác là thật. Không ngờ người phụ nữ này thật sự tin vào tiểu đội võ giả. Nhìn thấy mình cướp giật lại là con gái của giáo viên. 5 người nhìn nhau, lặng lẽ lùi về phía sau. Diệp Thanh Tuyết lại lên tiếng đã sớm nghe phụ thân nhắc qua rồi. Trước Hành sư huynh và Tân Sương sư tỷ của học viện huyết võ đạo, tội phạm nghiêm trọng nhất không thấy bất công. 5 tên này đã cướp phòng chứa đồ của tôi. Mong anh Trương, chị gái Tân có thể xem ở chúng tôi. Cùng đến từ học viện, giúp tôi lấy lại. Lời này vừa ra, 5 người kia lại là lập tức vội vàng nói cái gì. Rõ ràng là bạn tự nguyện đưa cho chúng tôi. Nhìn 2 người thờ ơ. Ngay cả bạn cũng có chút tội lỗi. Dù sao hắn cũng không phải là nữ nhân của thầy thật. Bầu không khí trên sân có chút lúng túng. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, lấy đồ của sư muội tôi thì trả lại đi. Mái tóc vàng dẫn đầu kia còn muốn xảo biện 2 câu, nhưng giọng nói vẫn chưa rơi. Đối diện đặt tay lên con dao ngắn. 5 tên kia lập tức như đại địch. Mặc dù đối phương chỉ có 2 vũ công hạng 3, bọn họ bên này chiến lược cũng không kém. Tuy nhiên, cũng có khoảng cách. Hình dạng bên cạnh anh ta cũng đang lật tay, chụp ảnh một con dao dài hợp kim, sắc nét phát ra. Thấy đối phương có thể tấn công bất cứ lúc nào. Sau 2 giây im lặng, gã này cuối cùng vẫn đem lưu trữ vật giới lại ném trả lại cho Diệp Thanh Tuyết. Mối thù cũ của tôi đã ghi lại rồi. Các người chờ cho tôi. Đi thôi. Sau khi xác định 5 người đã đi xa rồi, Diệp Thanh Tuyết lúc này mới xoay người, đưa tay cho Tân Sương và Trương Hành. Cảm ơn sư tỷ Tân và sư huynh Trương vì những lời tốt đẹp của họ. Nếu không chuyện hôm nay em rằng rất khó. Vậy bạn định làm gì? Diệp Thanh Tuyết đã định rời đi rồi. Sau khi nhìn thấy Tân Lộ, hắn đã có ý tưởng khác rồi. Không biết thế giới mới sẽ đi đâu. Có một lãnh chúa cấp thấp và một tay, trốn ở thị trấn 72. Tuyến 054 một cách thành phố 120 km. Người nghèo nói, lãnh chúa cấp thấp này bị võ vương đánh mạnh. Bây giờ sức mạnh 10 không tồn 1, đã là trạng thái cực kỳ yếu. Đánh giá thực lực cũng là cấp độ bị hạ cấp sơ cấp. Chúng ta phải đi tìm. Đây cũng là gần đây. Lý do tại sao có rất nhiều vũ công trong thị trấn này. Một vài ngày, bạn có lợi, giá. Đã có một nhận thức nông cạn. Đơn giá thọ tài của nhất phẩm thọ binh là từ 1.500 đến 3.000. Sản phẩm thứ hai là 5.000 đến 8.000. 3 sản phẩm tối thiểu đều sẽ vượt quá trên mạng bất cứ khi nào đạt được hạ cấp bán hàng. Giá cả về cơ bản là hàng chục ngàn hoặc thậm chí hàng trăm ngàn. Lãnh chúa, em rằng toàn thân thú vật mới cộng lại trị giá hơn 1 triệu. Chả trách lại đột nhiên thu hút nhiều vũ công 3 phẩm như vậy. Bạn nghe xong cũng chỉ hơi ngạc nhiên một chút, sau đó không có cảm giác gì khác. Bạn biết thực lực của mình còn kém xa. Đừng nói cấp thấp bị hạ cấp, ngay cả khi cổ áo đó, sức mạnh của con thú giảm xuống cấp độ nhận binh 3 phẩm cũng không phải là bạn có thể loại bỏ lông mày. Nhưng Diệp Thanh Tuyết rõ ràng không nghĩ vậy. Sau 2 giây im lặng tiếp tục nói, lãnh chúa các nghĩa thú đã khai linh trí rồi. Hắn nếu biết vị trí của mình đã bùng nổ rồi, chắc chắn sẽ chuyển đến nơi an toàn hơn. Thị trấn quận số 0541 mặc dù không nhưng lớn, vẫn là một tòa nhà siêu đường kính. Qua thị trấn 20 km, chị gái Tân có thể đảm bảo chưa các đội vũ công khác. Tìm được tên lãnh chúa thấp kém này không? Tân Lộ im lặng. Muốn nói gì? Diệp Thanh Tuyết cũng không có ý định bán thời gian. Bán lẻ của tôi có thể bắt được mùi của động vật trong không khí, phân biệt sức mạnh và đánh giá phương hướng. Một câu, Tân Lộ và Trương Hành đều quay đầu nhìn lại. Sao lại kéo lên đầu mình? Bạn không hiểu Diệp Thanh Tuyết vì sao nhất định phải xen vào. Đó là lãnh chúa. Cho dù kiếp trước là đế khí, cũng nên có nhận thức rõ ràng về thực lực hiện tại của mình. Nếu bạn thực sự có thể làm những gì bạn nói, vậy các bạn có thể đi theo, nhưng sẽ không nhận được bất kỳ lợi ích nào. Bởi vì chúng tôi có thể bị phân tâm để bảo vệ bạn. Nghe vậy, Diệp Thanh Tuyết vui vẻ đồng ý. Thế thôi, 3 người một con rắn bắt đầu đi đến quận thành 0541. Diệp Thanh Tuyết cái này bất thường đột nhiên mạo hiểm cảnh sát, cũng khiến bạn nhận thấy có điều gì đó không ổn. Nếu bạn nhớ không lầm, trên đường đến vùng đất hoang, sự sắp xếp của Diệp Thanh Tuyết đều cực kỳ trưởng thành và ổn định. Ngay cả khi thu nhập trước đây liên tục giảm, Diệp Thanh Tuyết, tôi chưa bao giờ muốn ý tưởng đi sâu vào vùng đất hoang. Không biết sớm thôi, bạn đã thấy Diệp Thanh Tuyết rồi. Trí tuệ và cuộc sống của khủng bố